hết là đã thẳng hết rồi. Okay. So I did the simulation. Rồi sau đó thì cái này là mình sẽ được ngày mai mình sẽ học về cái này, là trong cái phần mềm này á thì mình sẽ trước bất cứ cái gì, đặc biệt là về cái phần này mình làm về aligner là mình sẽ làm trước là cái simulation, nhưng mà riêng em nó có simulate thì làm simulation là cho tất cả các ca chỉnh nghe luôn. So you see, it's go fast. Like it's not. I mean, I did it during the break, pretty fast. And I want to do something like this. Đó, và mình sẽ thấy được đó là cái việc di chuyển răng nó sẽ di chuyển ra như vậy. Đó. So you see on the lower it will be very fast, very few aligners. On the upper it will be more work, but the rotation. Ngày mai mình sẽ coi được đó là cái việc mà mình sẽ check được ở trên đây á, là cái việc mà mình di chuyển răng của mỗi răng như thế nào, và cái màu đen nó chính là cái răng mà mình sẽ phải di chuyển nhiều nhất. Thì cái xoay của cái răng cửa giữa đó là 23 độ. The rotation are very close of the value. I tell you, like 20 degrees for the central. Only the canine is a little more, so when I do the case, I will tell the dentist, perhaps the canine we will have trouble to correct completely and we will have to use auxiliaries. Cái này là mình sẽ có được tất cả các cái là mình sẽ thấy được là cái này là bao nhiêu độ, cái này bao nhiêu độ, bao nhiêu độ. Mình sẽ xoay, mình sẽ thấy rõ là mình sẽ phải di chuyển mỗi răng bao nhiêu như thế nào. Thì mình sẽ biết được đó, là cái đó là mình sẽ dự đoán được cái ca của mình nó sẽ bao nhiêu lâu và cái răng nào sẽ là cái răng di chuyển nhiều nhất đó. Point is, this case it will be 9 months, 1 year, something like this. Đó là cái ca mà sau khi nhìn cái đó thì mình sẽ thấy được nó nằm ở đó khoảng tầm từ 9 đến 12 tháng. If we charge something like Shin Montreal, 90 triệu. yes, 3,000. Thì khoảng 70 triệu, khoảng 3.000. The patient, if we charge this, we make very nice profit. Là nếu mà mình làm cái 3.000 đô thì mình sẽ được rất là nhiều lợi nhuận. Tuy nhiên ca này thì sao lấy 3.000 mỗi. And if the patient go to any other clinic, it will be Invisalign and it will be a full treatment and it will be at least how much? Ca này thì ví dụ như mọi người nếu mà làm Invisalign cho ca này mà làm gói full thì là bao nhiêu tiền? It will be 5,000. Thông thường là 90 thôi mọi người. 4,000. So we are cheaper and we make more profit. Tức là mình sẽ làm được nhiều, mình sẽ rẻ hơn cũng khá là nhiều và mình sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. So that's case like this you want to find. And another case that not start with something like this, please. Như ca là mình sẽ muốn làm bắt đầu như những ca như vậy. Ca này là phòng khám em thì thông thường nếu mà giá thông thường thì em lấy khoảng tầm 40-45 triệu. They send me the case, they send me the scan this morning. So you see it's 1 year, we are doing 1 year of treatment already. Ca này thì đã làm được 1 năm rồi. Do you see a lot of change? Mình có thấy cái sự thay đổi gì nhiều lắm không? You see the intrusion because I intrude. Mình sẽ thấy được cái độ giảm đi cái cắn sâu. You see that there was crossbite, the crossbite was corrected. Mình thấy là mình giải quyết được cái cắn kéo. But if I tell you do not start with something like this, because at the beginning, in fact, at first they wanted to do only the lower, is you have to see at the lower. Mình sẽ thấy là đầu tiên là mình sẽ phải coi cái hàm dưới không thì mới thấy được. Don't do so. It's horrible. You have to move all the teeth. You have a big carboscopy. The patient had crown. Is crown. So in fact, this one is not that it's complicated, but really don't start with something like this. Những ca như vậy thì mình không nên bắt đầu với những ca mà phức tạp như vậy. And we had trouble because the patient broke the tray. I mean, we had to redo the work several times. But even like this, we manage. Cái này là mình coi là sau 1 năm thì mình đã làm tới đây rồi đó. Just don't do this as your first case. Nếu mà cái này thì mình đừng làm cho cái ca đầu tiên của mình. This was a lot of rescan, a lot of adjustments. Mình sẽ phải scan đi scan lại rất là nhiều, chỉnh đi chỉnh lại rất là nhiều. And when they send me the rescan, as I told you, paper with the spacing, they measure the space. Đó thì cái này là cái bước mình sẽ phải làm. Đó là khi mà mỗi lần mà mình scan đi lại á, là mình phải nói ra là mình phải đo lại tất cả các kẽ coi là mình đang có bao nhiêu. Đó là mình ví dụ như mình muốn làm tiếp mình phải biết được là cái kẽ đó có bao nhiêu
chứ không thể nào mình cứ làm bù được. If you start with something like this, you will have results, but it will take you a very long time, it will be very frustrating, and it will not be satisfactory. Mà cái này nếu mà mình làm mà mình sẽ thành công, nhưng mà nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian của mình. Yeah. Nên là những cái ca như vậy. When I started, I told them, okay, this might take long time. Are you sure you want to do with a liner? I said, yes, the patient just want to improve. It's okay for a long time. No trouble wearing a liner. So, can do. Now we are going to speak about printing this afternoon. Và cái buổi chiều thì mình sẽ bắt đầu mình nói về cái phần in 3D. So, as I told you, if you plan to do only a liner, FDM is the best. Tức là nếu bây giờ mình phải tùy vào cái mục đích của mình mong muốn sẽ là cái gì. Nếu bây giờ mình chỉ có mong muốn là mình đầu tư máy in để mà làm chỉnh nha không thôi, thì mình đầu tư cái con máy FDM, máy in sợi sẽ là tuyệt vời nhất. Because you don't need technician time, you don't need to do post-processing. You can print, like we could have a printer in this room and print with printer here, it will not be an issue. Mình sẽ không có cần phải tốn quá nhiều thời gian của người kỹ thuật viên. Mình không có tốn cái thời gian để mà giải quyết cái vấn đề sau in. Và mình có thể đặt nó ở bất cứ một cái vị trí nào đó trong cái phòng này. Thì ông vừa dạy, ông vừa in hay gì đó các kiểu để nó chạy hoài này thôi. Nó sẽ rất là khỏe. With resin, you need to have ventilation because it smells a lot. You already have seen printing resin printer. It smells. It really smells. It's not nice. You need to do the post printing, so you need to be close from water. So it's more work. But the thing is, with a resin printer, you can really do a lot more. So if you have to have only one printer, at first use a resin printer because you can print temporary, you can print git for surgery, you can print splint, you can print many things. Okay, and you can also print for a liner. After, if you have more patience for a liner and you start to print more for a liner, then you can have an FDM. But if you have only one printer, first resin printer. Đó, bây giờ nếu mà mọi người mà đầu tư một cái máy in mà mình chưa biết đầu tư cái gì thì có thể là mọi người sẽ đầu tư cái máy in resin để nó phù hợp. Tuy nhiên là cái máy in resin thì nó có nhiều nhược điểm là gì? Thứ nhất là nó có mùi. Thì bây giờ mọi người đến một phòng khám là mình phải để một chỗ riêng cho cái máy in resin của mình. Nó có mùi, xử lý sau in nó cũng hơi phức tạp, nó hơi dơ và nó cần một người kỹ thuật viên chuyên biệt cho nó, chứ nó không như cái việc mà mình làm cái này. Như mình làm cái FDM á thì mình có thể tự làm, mình tự ép khay hay gì nó kiểu chính bác sĩ thì nó ok. Còn với cái vấn đề của mình làm resin thì nó sẽ phải chú ý là có nhiều thứ khác. Ưu điểm của cái thằng resin đó là thứ nhất là như nãy hồi sáng giờ mình đã nói là nó sẽ làm rất là nhiều thứ, từ mão, từ máng hướng dẫn phẫu thuật, từ máng nhai hay là răng tạm, cầu vĩnh viễn gì đó, đủ thứ hết. Mình làm rất là nhiều thứ. Tuy nhiên là mình sẽ phải tốn chi phí đầu tư nhiều hơn, tốn đủ thứ hơn, và một cái ưu điểm của nó là nó nhanh hơn rất là nhiều so với cái việc là mình sử dụng máy in FDM. Also now resin printing is quite cheap. Và bây giờ thì ngày xưa á, cái sự khác biệt giữa máy in resin và máy in FDM nó rất là khác biệt. Còn bây giờ thì máy in resin nó cũng khá là rẻ rồi, nên thành ra là cái việc đó. Nhưng mà FDM thì cái sợi đó là mình tái chế được, còn resin thì không. Đó. Cost of printing also now for printing an arch with a resin printer, it's how much? 7,000. Yeah, it's 7,000 Vietnam dong. So the difference with FDM is very small now for printing this kind of. Tí nữa bạn kỹ thuật viên bên em sẽ chia sẻ về cái số lượng mẫu hàng in được với một cái chai mực in 1 kg như vậy là sẽ là bao nhiêu, cho cái việc là có đế, không có đế hay là cái việc in giờ liner thì sẽ chia sẻ với mọi người về số lượng như vậy và cái giá thành như thế nào. Thì mọi người có thể sử dụng với bất cứ một loại mực in nào các kiểu. Tuy nhiên là em khuyên là sử dụng cái loại mực in cho, nếu mà dùng cho máng là liner để làm mẫu hàm á, thì là sử dụng loại mực rẻ thôi, không có cần quá mất tiền. And now, không hai đới, nobody angry, right? Because you eat. Mọi người ăn rồi, có câu hỏi không? Không hỏi là mọi người ăn rồi bây giờ không đói thì có câu hỏi không? Còn không có ai hỏi ông hết, ông hơi buồn, ai có câu hỏi không? Ask question, no people not know. No question? Chưa ha, chắc để ngày mai tới phần thực hành thì chắc mới bắt đầu nhiều câu hỏi. Rồi, bây giờ, ok, so now the technician. Okay. Lên đây. So me now I will go now.
chưa chưa tải nghe. Smart stream. Tôi với cả cái số tôi có hết rồi. Chỉ mình có thể cần biết xét rồi. Thì có dùng lưu phụ cao chưa rồi chưa mà. Chưa ấy. Nó có thể ê. Ôi ơi. Ở đâu em ơi.